Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog. Và mình là Văn Hóng Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại với Văn Hóng mủ quà. Và hôm nay chúng ta sẽ có một món quà năm mới từ Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB của chú Bảo Hiền. Và hôm nay chúng ta sẽ mở quà của bộ chú Bảo Hiền xem hôm nay sẽ là cái món quà gì nhé. Nói chung là dịp Tết đến xuân về thì nhìn hôm này thì rất nhiều anh em đón ra nó là gì rồi. Cái này chắc chắn là một cái lốc lịch. Mình đoán chắc lốc lịch, tại vì hầu hết các banh là đầu năm đầu xuân thì thường sẽ có những cái phần quà nó vừa mang tính là quà tặng, và thứ hai là cũng để là truyền thông quảng bá cho cái thương hiệu ngân hàng của mình. Và SHB thì cũng không phải là khác những ngân hàng khác. Và ngày hôm nay thì mình sẽ mở hộp nhá. Đây, cái quyển này thì có nguyên siêu đúng không ạ, đóng như lốc điện thoại. Nguyên siêu này, có cả siêu các thứ này. Đó, đây là từ khoái đi. Rồi, trước khi mở ra thì mình sẽ cho các bạn xem một chút thông tin về cái quà tặng này. Quà tặng không phải là sản phẩm. SHB đối tác tin cậy, giải pháp phù hợp. SHB thì có tên gọi chính thức của nó là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội nhá, của chú Bảo Hiền. Bảo Hiền là cái chú mà quản lý cái câu lạc bộ Hà Nội ấy, mà có Quang Hải, nói chung là U23 Việt Nam hay là tuyển quốc gia Việt Nam thì hầu hết đều từ câu lạc bộ Hà Nội. Và có một người đóng góp rất lớn âm thầm cho bóng đá Việt Nam, đó chính là chú Bảo Hiền. Đó, đây có hotline các thứ này. Giờ mình sẽ mở siêu. Rồi, nó lắm tôi mới mở siêu không ạ. Chung là đầu năm thì mình nên làm những cái video này để may cho kênh. Đó. Không biết có phong bì trong không. Đấy, có cả siêu biết cả thứ này. Rồi, lịch không ơi. Rồi, đẹp không? Bên này họ làm rất là đẹp đúng không ạ? Úi tiếc chất đàng hoàng. Cái này thì ngoài cái tác dụng là hộp thì có lẽ là nó sẽ làm luôn cả cái chức năng là mình sẽ là cái bìa mình treo luôn các bạn. Đây, cái này nó sẽ là cái bìa treo luôn. Đó, khá là hay. Thực ra mọi năm mình đều có làm những cái video về những cái quà tặng từ các banh này, nhưng mà mình thấy mỗi năm thì mỗi ngân hàng họ sẽ có một cái ý tưởng khác nhau. Tức là không có năm nào cái quà tặng của ngân hàng nó lại giống năm trước bạn. Nó luôn có cái sự đổi mới. Điều đó chứng tỏ là các ngân hàng thì họ luôn luôn có một cái sự gọi là tư duy mới để phù hợp với khách hàng. Tại vì khối banh họ cũng là cái khối mà phục vụ rất là nhiều khách hàng. Tất nhiên là dịch vụ phải tốt, lãi suất phải cao, nó phải đảm bảo thì người ta mới mang tiền đến người ta gửi ngân hàng. Đó, cái quyển lịch năm nay nó rất là khác các bạn. Đó, đây mình sáng tạo. Đây có cả gì đây. Đây là cái hình dát vàng rất là đẹp các bạn. Đầu năm người nào cũng thích cái vàng Happy New Year 2020 này. Đó, đẹp xịn sò. Đấy, chúng ta lại có một cái quyển lịch nó gói đẹp như này. Rồi, chất. Cái này thì thôi các bạn, cái này chắc là chúng ta sẽ bỏ này. Cái này mình sẽ chế cái này bằng cái quạt. Đang cần cái bìa này đây. Có một cái khay này. À không, cái khay này chỉ để ấy thôi các bạn. Đó, chỉ để thôi. Một hộp rất là đẹp luôn các bạn. Đây, sản phẩm chúng ta quà tặng của chúng ta sẽ có là một cái vỏ bìa kết hợp luôn là cả cái lốc ngoài. Và đây là có cái này có cả tem nhưng bị rách rồi này. Có cả tem, mà tem người ta dán bên trong bị rách này. Đây, mình sẽ mở siêu tiếp cái quyển này nhá. Đấy, SHB này. Nhìn như quyển truyện các bạn. Cá nhân mình nhìn thấy quyển này mình đã rất thích rồi. Nó rất giống quyển sách và Tết các thứ ấy. Nhìn nó rất giống một cái phong bì lì xì luôn. Ta sẽ tục mở siêu. Rạch. Đó. Trên này thì chúng ta sẽ có hai cái này để bắt ốc như bạn, bằng đồng đấy. Hai cái này mà làm cực của điện thoại hơi bị tốt. Cực của máy hàn bằng đồng đấy. Rồi. Đó. Bạn giữ lại hai cái này để chúng ta làm cái tool để treo. Mở hết là siêu luôn. Đây là cái quyển lịch của SHB chào Tết, nhìn rất là đẹp đúng không ạ? Mùi rất là thơm luôn. Nhìn như quyển sách ấy. Rồi,
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, nhà xuất bản Hồng Đức. Như vậy thì trong một video trước mình có làm một cái quà tặng của ngân hàng ECB thì cũng là nhà xuất bản Hồng Đức. Như vậy hầu hết các bên đều in ở cái nhà xuất bản này. Rồi, như vậy có một cái tem đấy các bạn, tem gì nhưng mà bị rách mất rồi. Bị rách. Mình sẽ mở chúng ta xem nhá. Wow, như vậy là lịch màu các bạn, đẹp. Màu rất là đẹp luôn. Ngân hàng này đúng là giàu các bạn. Tôi nhìn cái hình thì tôi đã thấy đẹp. Rồi, đối với một cái quyển lịch, cái này là lớp lịch treo tường. Cái này thì phù hợp với các bạn, chúng ta sẽ có như kiểu bóc lịch. Hàng ngày chúng ta sẽ bóc một tờ này. Đó là thói quen của rất nhiều các gia đình rồi. Như vậy quyển lịch đầu tiên thì chúng ta sẽ có một cái bức tranh ở đây. Và cái quyển lịch này thì nó có rất nhiều các chi tiết. Nó chi tiết hơn quyển lịch của NCB rất nhiều các bạn. Con số này, số dương lịch này, có thứ này, tháng này, có cả ghi những cái này thì không có cái danh ngôn, mà có thêm cả cái phần dự báo thời tiết như là đồng chí này, rồi vòng đạo thứ này, phù hợp với bạn nào tâm linh một chút. Và có rất chi tiết cái phần âm lịch ở đây như tháng Đinh Sửu, ngày Quý Mão, giờ Nhâm Tý. Con số này là cái số mà âm lịch cho các bạn, khung này dành riêng cho âm lịch. Và đặc biệt là có cái logo của SHB đây. Mình sẽ sang một tờ thứ hai nhá. Wow, như vậy thì lịch thứ hai vẫn có một cái tranh gọi là nó hơi gọi là hoạt hình một chút, mà nhìn nó rất là cute các bạn. Mình rất là thích cái phong cách này. Nó không phong cảnh như là của NCB. Và cái thông số lịch này thì nó cũng giống như là cái quyển cái trước thôi. Chúng ta có dương lịch, âm lịch. Phần này là các tháng Đinh Sửu, Giáp Thìn cái gì đấy. Cái này thì thực sự mình cũng không rõ lắm các bạn. Tờ thứ hai này, wow, rất là đẹp luôn các bạn. Đây cũng là cái ngân hàng hiện đại các bạn. Nó làm ý tưởng hay này, smartphone và các thứ. Tức là mọi người ngắm Tết có thể du xuân qua smartphone các bạn, không phải đi đâu. Tờ thứ tư này, hình dấu vật này. Nhưng mà nó vẫn có những cái ẩn ý như là kỷ nguyên số này, rất đẹp. Cái này các cháu này thích cái này luôn bạn. Mình lớn rồi nhưng mình hình này mình cũng rất là thích. Nhìn nó trẻ, khỏe. Phong cách nó rất là kiểu trẻ trung, city. Hình rất là đẹp luôn bạn. Không tờ nào giống tờ nào. Nó kết hợp cả dân gian, cả những cái gọi là wow, truyền thống ấy. Đây là những cái hình này là họa tiết của dân tộc ấy. Tranh đồng hồ ấy. Chọi gà này. Đẹp thế. Có những cái họ làm họa tiết giống kiểu tranh đồng hồ nhá. Đây những cái này. Có cái thì nó làm họa tiết rất là kiểu như là phong cách truyện tranh của Việt Nam. Mốt tờ nó cũng một kiểu khác nhau. Và đặc biệt là quyển lịch này nó không có danh ngôn các bạn. Có lẽ người ta sẽ chú trọng rất nhiều đến những cái gọi là ảnh background này. Đẹp. Công nhận là SHB đầu tư chất thật. Lịch họ đẹp thế. Rất đẹp luôn. Wow. Nói chung là mỗi ngày các bạn mở ra chúng ta sẽ cái tờ này mình thấy giống cái tờ số khác nhau ạ. Vẫn chung cái iPhone X đây. Nhưng mà dưới này thì nó là cái hình kéo co. Như vậy không tờ nào giống tờ nào. Mình sẽ xem đến hết tháng 1 thôi. Chứ không cái quyển lịch này nó dày lắm, 360 ngày chúng ta cũng không thể xem hết được. Đó. Rồi. Nói chung là xem hết một tháng thì mình thấy rất là đẹp. Ấn tượng với quyển lịch này. Nó về cái gọi là đồ họa của nó chất. Rồi, còn tiếp theo thì mình sẽ lắp thử vào nhé, treo tường xem như nào. Lắp thì đơn giản thôi, các bạn chỉ cần đây, nó có hai cái ốc bằng đồng này. Các bạn chỉ cần chúng ta ghim cái này qua đây. Đó. Ghim vào đây. Đó, các bạn ghim vào đây. Đó. Cái lắp này thì nó lắp truyền thống rồi. Đấy, các bạn úp ngược cái này lại. Rồi chúng ta sẽ găm cái này qua.
Rồi, như vậy mình lắp xong rồi các bạn. Đó. Bây giờ thử treo thử xem như nào nhé. Rồi. Rồi, như vậy thì video ngày nay chúng ta đã cùng mở hộp quà tặng từ ngân hàng SHB của Bảo Hiền. Và mình cho rằng cái lốc này nó có những cái nét đặc sắc rất là riêng. Thứ nhất là rất là đẹp, đồ họa của nó rất là đẹp luôn các bạn. Đồ họa những cảnh bìa rất là đẹp. Và có cái thiết kế hết sức là độc đáo các bạn. Hình hộp, một hình túi quà, nhưng mà các bạn có thể tận dụng luôn cái túi quà để chúng ta làm một cái gọi là treo tường luôn, rất là đẹp. Nhưng mà nó sẽ hơi dài các bạn. Cái này nếu mà treo tường sẽ nó hơi dài, nhưng mà không sao. Rồi, qua đây thì mình xin gửi cảm ơn đến ngân hàng SHB, một món quà đầu xuân hết sức là ý nghĩa dành cho tất cả những khối khách hàng. Và cũng trong video này xin chúc tất cả bạn, những người theo dõi video này, một năm mới nhiều sức khỏe, may mắn và thành công. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng kênh Văn Hóng Vlog trong suốt thời gian vừa qua. Ok, xin chào và gặp lại trong các video tiếp theo. Happy New Year!